Lăng Vãn Xiên không thành nữ phụ độc ác trong chuyện, lại bị nữ chính ép lên bảng đen quyết đấu. Nực cười, kiếp trước bà đây vốn là át chủ bài của công ty quảng cáo đấy. Hê hê. Đồng chí Lăng Vãn này thật sự rất tốt. Không hổ là tiểu đồng chí mà tôi đã kỳ vọng. Kiến thức chuyên môn vững vàng, các kỹ năng khác cũng rất giỏi. Anh, tại sao Từ Huệ lại tự ý quyết định như vậy chứ? Mọi chuyện mình đã bàn bạc kỹ với Khoa trưởng Đồng rồi. Tại sao cô ta lại bày thiên trò thế này? Sao có thể như vậy được? Không phải nói Lăng Vãn viết chữ như gà bới sao? Vẽ tranh cũng chỉ ở trình độ vẽ ông lão Đinh thôi mà. Sao cô ta lại có thể vẽ đẹp đến thế? Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Đang đợi phản hồi gấp lắm đây. Khoa trưởng Đồng, tôi muốn hưởng ứng lời kêu gọi của ông, trở thành một nhân viên bưu tá vinh quang. Tôi là thanh niên, lẽ ra nên chiến đấu ở tuyến đầu phục vụ nhân dân, cống hiến tuổi trẻ và mồ hôi của mình cho cơ sở, góp sức xây dựng sự nghiệp của bưu điện. Nếu ngay cả thanh niên chúng ta cũng không có tinh thần chịu thương chịu khó, thì tương lai đất nước chúng ta sẽ ở đâu? Khoa trưởng Đồng, xin ông nhất định phải thành toàn cho tôi. Được, nói hay lắm. Tôi cũng muốn hưởng ứng lời kêu gọi của Khoa trưởng Đồng, xin được xuống tuyến đầu cơ sở. Tôi cũng hưởng ứng lời kêu gọi của Khoa trưởng Đồng. Xuống tuyến đầu, tôi cũng hưởng ứng. Tôi cũng đi, tôi cũng muốn xuống cơ sở. Trong phút chốc, mọi người dường như đều tràn đầy nhiệt huyết. Thực ra mà nói, bất kể là nhân viên trực tổng đài hay nhân viên phân loại, công việc sửa chữa cũng chẳng hề nhẹ nhàng. Nhưng hiện tại làm thế này, vô tình khiến mấy người được chọn trước đó đều trở thành những kẻ hề không muốn chịu thương chịu khó. Lăng Vãn không khỏi cảm thán trong lòng. Thời đại này, đa số mọi người đều có tinh thần cống hiến nhất định. Còn Khoa trưởng Đồng thì cười không khép được miệng. Tiểu Lăng, tiểu đồng chí này thật đáng tin. Quá là đáng tin luôn ấy chứ. Lão Đồng, ông làm việc tốt lắm. Ha ha, nên làm mà. Tôi vẫn còn nhiều điều phải học hỏi từ cục trưởng Triệu. Tốt, nói hay lắm. Giác ngộ của đồng chí Lăng Vãn và mấy vị đồng chí đây đều rất cao. Cục chúng ta cần những người như các đồng chí, những đồng chí dũng cảm cống hiến. Cuối cùng Lăng Vãn đã lấy được chức vụ bưu tá tại bưu cục Đoàn Kết như mong muốn. Từ Huệ cũng vào được công đoàn như ý, nhưng cô ta lại chẳng thể vui nổi, bởi vì Lăng Vãn làm loạn như vậy, cô ta bỗng trở thành người không thể chịu thương chịu khó. Đợi đến lúc chủ nhiệm từ mắng cô ta làm chẳng nên hồn, mà phá hoại thì giỏi. Cô ta mới biết Khoa trưởng Đường bày ra màn đó là muốn tống cô ta sang công đoàn. Cả người không ổn chút nào, cho nên là chính mình gậy ông đập lưng ông. Tự mình chủ động nằm xuống làm bàn đạp cho Lăng Vãn sao? Anh. Đồng chí Lăng Vãn, tôi muốn mời cô đi ăn cơm. Tôi và đồng chí Giai Huệ đã hẹn nhau đi ăn ở căng tin rồi. Hay là chúng ta đi cùng nhau đi? Được thôi. Cảnh này lọt vào mắt Từ Huệ khiến cô ta tức phát khóc. Mình đi rêu rao chuyện của Lăng Vãn khắp nơi, là để cô lập cô ta. Kết quả bây giờ bên cạnh mình chẳng có nổi hai người, còn quanh Lăng Vãn lại đầy người vây quanh. Ngay cả Ngô Tuyết cũng bị cô ta dụ dỗ rồi. Đồ hồ ly tinh Lăng Vãn. Lăng Vãn nhìn theo hướng tiếng động thì thấy Quách Húc Dương đang đầy vẻ tiểu tụy, và Trương Cần với vẻ mặt đầy uất ức. Vãn Vãn, chúc mừng em đã có việc làm. Lăng Vãn đã có công việc chính thức ở bưu điện rồi. Tại sao vẫn không muốn thấy mình sống tốt chứ? Chẳng lẽ muốn ép mình ly hôn với Húc Dương sao? Nhưng lúc này dù có bao nhiêu uất ức, cô ta cũng chỉ đành nuốt ngược nước mắt vào trong. Vãn Vãn, chúng ta cùng đi ăn ở tiệm cơm quốc doanh được không? Để chúc mừng cho em. Đồng chí Lăng Vãn, hai người này là ai thế? Chị và anh rể hờ của tôi. Lăng Vãn thấy Từ Huệ đang chạy đến như chó đánh hơi được mùi, liền chỉ vào Từ Huệ rồi hỏi Trương Cần và Quách Húc Dương. Hai người đến đúng lúc lắm. Đồng chí Từ Huệ này nói tôi cướp người đàn ông của chị, còn xúi giục bố dượng đuổi chị ra khỏi nhà. Chị nói xem có đúng là chuyện như vậy không? Cô chắc là đồng chí Trương Cần nhỉ? Có chuyện gì cô cứ nói ra, đừng sợ, tôi sẽ đòi lại công bằng cho cô. Không có chuyện đó đâu, là chính cô ta đã đoạn tuyệt quan hệ với gia đình. Cô ta làm sao dám thừa nhận chứ? Ngay cả chuyện cướp đối tượng bây giờ cũng không thể thừa nhận. Từ Huệ thấy thất vọng. Cô ta thật là rèn sắt không thành thép mà. Đồng chí Trương Cần, nhưng mọi người trong khu tập thể đều nói vậy. Tôi đã đi nghe ngóng rồi, đều nói đồng chí Lăng Vãn vẫn luôn bắt nạt cô. Đồng chí này, chuyện nhà chúng tôi có liên quan gì đến cô? Từ Huệ thấy cảnh này, trong lòng bỗng thấy khó chịu lạ thường. Người đàn ông này cô ta có quen.
Chính là người đàn ông gặp chuyện không hay trong con hẻm ngày đó, bị Lăng Vãn đánh ngất rồi kéo ra ngoài. Đồng chí này, chắc chắn là cô hiểu lầm gì rồi. Vãn Vãn không có bắt nạt tôi, ngoại trừ việc lấy đồ của chị, bắt chị giặt quần áo cho cô ta thôi. Chương Cần, tôi hỏi chị, lúc trước khi mẹ tôi mang tôi gả vào nhà chị, có phải nhà chị đã định để chị nghỉ học rồi không? Có phải mẹ tôi đã khuyên bố chị để bố chị tiếp tục nuôi chị ăn học không? Lăng Vãn cũng chẳng thèm hỏi thêm gì nữa, nói nhiều đến mấy cũng chẳng bằng việc giúp một cô gái được đi học thực tế hơn. Quách Húc Dương không muốn để Lăng Vãn nói tiếp nữa. Lăng Vãn, đi thôi, lát nữa tiệm cơm nhà nước sẽ hết chỗ đấy. Lăng Vãn đã hẹn trước thời gian với La Gia Hối và Ngô Học Cải, nên đã đi cùng với vợ chồng Quách Húc Dương đến tiệm cơm nhà nước gần nhất. Có người mời khách, cô sao có thể không ăn một bữa linh đình chứ? Không những phải ăn, mà còn phải gói mang về cho Hoàng Quế Hương nữa. Trái lại, hai người Quách Húc Dương và Chương Cần thì lại chẳng có chút cảm giác thèm ăn nào. Cô ăn no rồi chứ? Ăn xong rồi thì nói đi. Tìm tôi có việc gì? Cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu rút đơn kiện, cứ ra giá đi. Tôi không cần tiền, anh phải công khai xin lỗi tôi trên báo. Hừ, đồ giả tạo, gặp mặt mà ngay cả một lời xin lỗi cũng không có. Anh ta là ai chứ? Chị đây mà thiếu tiền sao? Tôi muốn 10 vạn, anh có trả nổi không? Lăng Vãn, cô đừng có rượu mời không uống ngại muốn uống rượu. Tại sao tôi ra tay? Trong lòng cô tự hiểu rõ. Vãn Vãn, xin lỗi cậu. Hôm đó quả thực là Húc Dương đã nóng nảy, nhưng anh ấy không có ý xấu đâu. Hơn nữa, lúc anh ấy tưởng cậu cấu kết với Kim Thủy Thúy, vẫn lựa chọn chuyện lớn hóa nhỏ. Cậu nể tình này mà tha thứ cho anh ấy đi. Hừ, vậy nên sao? Đều là lỗi của tôi, nên tôi còn phải quay lại cảm kích các người sao? Hóa ra kết quả điều tra của các chú cảnh sát là vô giá trị sao? Hay là các người không tin kết quả điều tra của các chú cảnh sát nhân dân? Không tin thì cũng đừng tìm tôi chứ. Đi tìm các chú ấy mà nói, xin lỗi, xin lỗi. Mình không có ý đó. Tại mình vụng miệng. Mình chỉ muốn nói tất cả đều là hiểu lầm thôi. Húc Dương có được ngày hôm nay không hề dễ dàng, anh ấy đều là dùng mạng đổi lấy đấy. Vãn Vãn, cậu cũng không muốn thấy anh ấy vì chuyện này mà hủy hoại tiền đồ chứ? Xin lỗi, tôi cực kỳ muốn đấy. Với tư cách là một quân nhân, mà lại ra tay với người dân mà mình có nghĩa vụ bảo vệ. Một kẻ như vậy, năng lực cá nhân có mạnh đến đâu thì đã sao? Vô tổ chức, vô kỷ luật, không phân biệt được địch ta, cố chấp, độc đoán, tự cao tự đại, coi mình là thẩm phán, là phán quan, là người thực thi pháp luật. Trong mắt không có pháp luật, không có quốc gia. Hắn xứng đáng có tiền đồ gì chứ? Một con sâu làm dầu nồi canh như hắn chỉ làm hỏng cả quân đội thôi. Vãn Vãn, sao cậu có thể nói Húc Dương như vậy chứ? Cậu không thể vì không có được anh ấy mà muốn hủy hoại anh ấy chứ. Tôi xin chị đó, tôi quỳ xuống lại chị có được không? Trong sở nói đối tượng của Lăng Vãn là quân nhân, nhưng Hoắc Tiều không cho người trong sở và trong cục tiết lộ tình hình cụ thể của anh ấy. Vì thế Quách Húc Dương cũng không hề biết người kết hôn với Lăng Vãn chính là Hoắc Tiều. Anh ta cứ tưởng là viên sĩ quan cấp thấp nào đó, đã bị Lăng Vãn lừa gạt. Cần Cần, em đừng cầu xin cô ta. Lăng Vãn, cô nói đi, rốt cuộc cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu buông tha cho tôi? Trước tiên cô hãy lấy cái máy ghi âm trong túi ra đây cho tôi, rồi chúng ta mới bàn điều kiện. Lăng Vãn, cô nói đi, rốt cuộc cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu buông tha cho tôi? Cô hãy lấy cái máy ghi âm trong túi ra đây cho tôi trước, rồi chúng ta mới bàn điều kiện. Trong nguyên tắc có viết Quách Húc Dương có một cái máy ghi âm. Lúc anh ta giúp Chương Cần trả thù, đã dùng chính cái máy ghi âm này để đối phó với hai người anh trai của Chương Cần. Lăng Vãn làm sao mà biết được chứ? Cái máy ghi âm này là của Dựng tôi có được từ đợt tịch thu tài sản của một nhà tư bản, sau đó đã tặng lại cho tôi. Muốn để lại bằng chứng ghi âm, rồi quay sang tố cáo tôi tội tống tiền sao? Nếu tôi lấy ít thì phải đi bóc lịch, còn nếu lấy nhiều thì trực tiếp bị rớt luôn. Chương Cần, hai vợ chồng các người đúng là độc ác. Hai vợ chồng các người đúng là phường sói mắt trắng. Tôi đúng là dư thừa lòng tốt mà. Còn cứu Quách Húc Dương, đáng lẽ nên để mặc anh ta và Từ Huệ lăn lộn với nhau, sau đó báo án tố cáo họ có quan hệ nam nữ bất chính. Không phải đâu Vãn Vãn, thật sự không phải vậy đâu. Chúng tôi không hề có ý định tố cáo chị, chỉ là muốn chị rút đơn kiện. Chúng tôi không đưa chứ gì. Vậy tôi đi đây. Cảm ơn bữa cơm của các người nhé. Đợi đã, đưa cho cô này. Bây giờ cô có thể đưa ra điều kiện được rồi chứ? Một công việc chính thức, phải là nhân viên bán hàng ngành thương nghiệp, công ty rau của, nhà máy chế biến thịt, xưởng nước tương, hay nhân viên bán hàng ở hợp tác xã mua bán, đơn vị nào cũng được. Đồng chí Hoàng Quế Hương không có học thức gì nhiều, những công việc khác cũng không đảm đương nổi. Cha của Quách Húc Dương là Quách Vĩnh Niên đang làm quan ở cục thương nghiệp. Đồng chí Hoàng Quế Hương không có học vấn cao, các công việc khác cũng không đảm đương nổi. Lăng Vãn, cô đừng có quá đáng. Anh
Anh vốn định đợi cha mẹ nguôi giận, sẽ nhờ cha sắp xếp cho Trương Cần vào hợp tác xã Cung Tiêu. Như vậy khi Trương Cần đi theo quân đội có thể làm thủ tục chuyển công tác, chuyển đến hợp tác xã Cung Tiêu nơi đóng quân. Nếu không phải đợi quân đội sắp xếp việc làm cho cô ấy, thì chẳng biết phải đợi đến bao giờ. Nhưng nếu chỉ tiêu công việc của cha đưa cho Lăng Vãn, trong thời gian ngắn chắc chắn sẽ không ổn. Để nhét thêm người vào hệ thống thương nghiệp, Lăng Vãn chỉ nhún vai, lười phí lời với anh ta, nhấc chân rời đi luôn. Trương Cần muốn đuổi theo cô, nhưng bị Quách Húc Dương cản lại. Anh Húc Dương, giờ chúng ta phải làm sao đây? Về nhà trước rồi tính tiếp. Thế nào rồi? Việc xong xuôi hết chưa? Tính cách khác đi ạ. Cô ta không chịu thỏa hiệp. Thỏa hiệp đồng nghĩa với việc thừa nhận mình đã sai. Con nói rõ cụ thể tình hình xem nào. Mẹ đừng hỏi nữa. Cái cô Lăng Vãn đó chẳng ra gì cả. Lần này mà con thỏa hiệp, lần sau chẳng biết cô ta còn bày ra chiêu trò gì để uy hiếp con đâu. Loại người này không thể để thói tham lam của cô ta lần tới được. Trương Cần định đuổi theo, nhưng bị Chu Hiền Cúc gọi giật lại. Húc Dương không nói thì cô nói đi. Tình cảnh này chắc cô cũng không muốn để tiền đồ của Húc Dương bị hủy hoại hoàn toàn chứ. Phải biết rằng Húc Dương rơi vào bước đường này là do cô hại đấy. Hãy kể đầu đuôi ngọn ngành, đừng có bỏ sót điều gì, cũng đừng có thêm mắm dặm muối. Trương Cần không còn cách nào khác, đành phải khai ra hết thảy. Nghe xong những lời cô ta nói, cả hai vợ chồng đều im bặt. Tôi thật sự nghi ngờ, không biết mình có phải sinh ra một cái nhau thai không nữa. Cái nhau thai còn không tệ bằng nó khi chiều chuộng cô ta. Đứa trẻ này trước đây rõ ràng rất thông minh, nếu không cũng chẳng thể ngồi vào vị trí phó trung đoàn trưởng khi còn trẻ như vậy. Nhưng sao bây giờ lại trở nên như vậy chứ? Bảo nó đi xin lỗi, bảo mang lễ vật thể hiện thành ý ra bù đắp, vậy mà hay thật, lại đi đổ thêm dầu vào lửa. Đừng nói là Lăng Vãn, đến tôi còn muốn tát cho cái tên ngốc này 2 cái. Thật là cái thứ gì không biết. Được rồi, con về phòng đi. Chuyện này không cần các con lo nữa. Con nói với Húc Dương, bảo nó nên về đơn vị thì cứ về đi. Chờ Trương Cần run rẩy đi về phòng, mẹ Quách mới mở lời hỏi Chu Hiền Cúc, vị trí nhân viên bán hàng ở hợp tác xã Cung Ưng có lấy được một suất không? Được chứ, nội bộ chúng con có quy định ngầm rồi. Vợ thằng Hai chưa dùng đến suất đó. Có một suất, vốn dĩ là để dành cho vợ thằng Ba. Ngày mai cứ để vợ thằng Ba đi làm thủ tục nhậm chức trước, sau đó rồi chuyển lại cho Lăng Vãn. Vậy chiều nay sau khi tan làm, mẹ sẽ đích thân đi tìm Lăng Vãn để nói chuyện. Phải công nhận là đầu óc của đồng chí nhỏ Lăng Vãn đó thật sự rất nhạy bén. Từ lời của Húc Dương mà cô ấy có thể đoán ra được Húc Dương có mang theo máy ghi âm. Có lẽ cô ấy không chắc chắn, nói như vậy chỉ là để lừa bọn họ thôi. Tại sao lại không thể cắn răng không nhận chứ? Cứ chối phăng đi thì Lăng Vãn làm gì được nào? Chẳng lẽ cô ta còn dám đi cướp sao? Cướp không được thì sẽ thành lỗi của cô ta. Với giá trị của cái máy ghi âm đó, nhờ báo án thì cũng đủ để cô ta khốn đốn rồi. Thôi bỏ đi. Đứa con vô dụng đó là do mình đẻ ra, nên đành phải đích thân đi dọn bãi chiến trường cho nó thôi. Chu Hiền Cúc chiều nay xin ta làm sớm, sau đó đi đến khu tập thể của nhà máy cơ khí, đợi bên ngoài gặp Lăng Vãn. Cho đồng chí Lăng Vãn, tôi là mẹ của Quách Húc Dương, xin lỗi vì đã gây phiền phức cho cô. Không biết có thể mượn của cô vài phút không? Chúng ta đổi chỗ khác nói chuyện được chứ? Đến nhà hàng hồi danh thấy thế nào? Tôi mời cô dùng bữa. Được ạ. Hồng Cường, nói với mẹ một tiếng là chị không về ăn cơm đâu nhé. Em với mẹ cứ ăn trước đi, lát nữa chị sẽ mang thịt về cho mọi người ăn. Nhớ giữ bí mật nhé. Chu Hiền Cúc, mẹ của Quách Húc Dương, trông hiền hậu hơn anh ta nhiều, ít nhất là có thể giao tiếp bình thường. Lăng Vãn đã xác định được rằng thái độ của nam nữ chính đối với cô và sự thù địch bẩm sinh đó là không thể đảo ngược. Vậy thì cô cũng chẳng thèm tranh giành nữa. Trong lúc ăn cơm, Chu Hiền Cúc đầu tiên đã hỏi thăm về tình hình công việc của Lăng Vãn. Lăng Vãn cũng chẳng có gì phải giấu giếm, nên đã nói thật rằng cháu là người của đơn vị ngoài, tình cờ biết được tin tuyển dụng nên đã đi ứng tuyển thôi. Không ngờ cả phần thi viết và phỏng vấn đều đứng hạng nhất. Thế là được nhận ạ. Cô bé Lăng Vãn này không giống như kẻ ngốc vô tích sự trong miệng con trai bà nói, trái lại còn rất thông minh và xinh đẹp. Việc gì cũng tự mình tìm cách giải quyết, chẳng hề dựa dẫm vào ai, không giống như Trương Cần chỉ biết khóc. Hơn nữa, dù xét về phương diện nào, Trương Cần cũng không bằng Lăng Vãn. Nghe con trai nói, Lăng Vãn từng ép Trương Cần phải nhường anh ta cho cô mà. Tại sao lại không nhường nhỉ, đồng chí Lăng Vãn? Nếu cháu đã có công việc rồi, vậy công việc nhân viên bán hàng ở cửa hàng Cung Tiêu đó, cháu lại đòi cho ai thế? Mẹ cháu à, mẹ cháu vẫn còn trẻ. Cháu nghĩ phụ nữ vẫn nên có một công việc. Có công việc rồi, mới có thể không bị phụ thuộc vào người khác về mặt kinh tế, mới có thể thực sự ngẩng cao đầu. Dù sao thì, sự hy sinh của phụ nữ trong gia đình thường không được người khác nhìn thấy. Mẹ cháu gả cho chú Trương, rõ ràng là bà ấy đã thu xếp ổn thỏa cuộc sống của cả gia đình, không để bất kỳ ai phải bận tâm, để họ có thể yên tâm công tác. Nhưng trong mắt mọi người, mẹ cháu lại là người dắt theo con riêng, một kẻ bám lấy chú Trương để hút máu. Cứ như thể những công việc mẹ cháu đã làm, thời gian mẹ cháu hy sinh cho gia đình đó
Công sức và lao động đều coi như không tồn tại. Chu Hiền Cúc nghe xong tâm trạng cũng rất phức tạp. Mẹ cháu có một người con gái như cháu đúng là may mắn. Dì à, mẹ cháu đã hy sinh cho cháu quá nhiều rồi. Nếu không phải vì cháu, bà ấy cũng sẽ không tài giá. Những gì cháu làm được cho mẹ vẫn còn quá ít. Công việc không có vấn đề gì đâu. Nếu thuận lợi thì ngày mai là có thể làm xong. Mẹ mừng, chiều mai nhé. 2 giờ chiều mai gặp nhau ở trước cửa hợp tác xã Cung Tiêu. Vâng à dì. Đợi mẹ cháu làm xong thủ tục nhận việc, cháu sẽ đến đồn công an rút đơn kiện. Nhưng mà dì ơi, cháu xin nói trước những lời mất lòng. Nếu như chuyện này ảnh hưởng đến tiền đồ của đồng chí Quách Húc Dương ở đơn vị, dì cũng không thể trách cháu được. Thực ra cháu không hề muốn làm lớn chuyện này, nhưng con trai dì cứ khăng khăng không buông tha. Bất kể cháu nói gì hay làm gì, anh ta đều không tin. Anh ta cứ nhất quyết xem cháu là kẻ xấu, để suy đoán mọi việc cháu làm. Cháu cũng là bị anh ta ép đến mức không còn cách nào. Cháu muốn đòi lại sự trong sạch cho mình, nên chỉ có thể nhờ đến sự can thiệp của công an. Đồng chí Hoàng Quế Hương sắp tới làm việc trong hệ thống thương nghiệp, thì quan hệ đôi bên không nên quá căng thẳng làm gì. Yên tâm, chỉ cần cháu rút đơn kiện, những chuyện khác gì sẽ không đổ lỗi lên đầu cháu đâu. Dì thay mặt con trai xin lỗi cháu. Dì đã không dạy bảo nó cho tốt. Dì à, không phải lỗi của dì đâu. Đồng chí Quách Húc Dương có thể làm đến phó trung đoàn trưởng. 2 người con trai khác của dì cũng rất ưu tú, đủ để chứng minh sự giáo dục của dì và chú là không có vấn đề gì cả. Dì đừng tự nhận hết mọi vấn đề của con cái về mình. Họ đều đã trưởng thành rồi. Người trưởng thành phải tự chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Thực sự không thể trách lên đầu cha mẹ được. Ôi, nuôi con trăm tuổi lo lắng suốt đời. Ai bảo chúng ta làm cha làm mẹ cơ chứ. Lúc sắp ra về, bà ấy còn đưa thêm một chiếc phong bì nữa. Đây là quà cảm ơn dành cho cháu. Cảm ơn cháu đã cứu Húc Dương. Lúc đó nếu cháu không đưa nó đến bệnh viện, hậu quả thật không dám tưởng tượng. Về đến nhà, Chu Hiền Cúc liền bàn luận với Quách Vĩnh Niên. Lăng Vãn là một đồng chí rất tốt. Húc Dương có thành kiến quá sâu sắc với con bé rồi. Chắc là bị Trương Cần ảnh hưởng. Lão Quách à, không thể để Trương Cần đi theo quân đội được. Tôi thấy Húc Dương hệ cứ ở cùng cô ta là lại hồ đồ. Nếu ở trong quân ngũ mà nó vẫn còn hồ đồ, em là sẽ phạm sai lầm lớn mất. Không ngờ ông lại đánh giá đồng chí Lăng Vãn cao đến thế. Tôi còn tưởng ông sẽ trách cô ấy đã hãm hại con trai ông chứ. Thôi đi, tôi là hạng người không phân rõ trắng đen như vậy sao? Toàn bộ sự việc đều là do con trai ông cứ khư khư không chịu buông tha. Con bé người ta đã nói rõ ràng rồi. Nó cứ như kẻ điên, nhất quyết xông tới làm tổn thương người ta. Cứ lấy chuyện công việc mà nói. Nếu nó chân thành đi xin lỗi, không bày ra mấy trò đó, thì làm sao có chuyện về sau chứ. Chưa kể con bé đó còn cứu mạng nó nữa. Cưới vợ không hiền, hại 3 đời. Con cháu đều là nợ cả. Bên này Hoàng Quế Hương và Trương Hồng Cường ăn riêng xong, Hoàng Quế Hương còn để dành một hộp nhỏ cho Trương Học Minh. Lăng Vãn liền nói với Hoàng Quế Hương chuyện công việc. Cái gì cơ? Con gái tìm cho bà một công việc nhân viên bán hàng ở Cung Tiêu xã sao? Trái tim sao xuyến, bàn tay run rẩy. Bà cũng sắp là người có công việc rồi. Ra ở riêng ngay. Lập tức ra ở riêng.